Cho các bạn khi mà dùng các cái bộ khoan hoặc vít Black Decker, nhất là bộ vít Black Decker, khi mà các bạn sử dụng cái vít để bắn tôn hoặc bắn sắt thì có một vấn đề, đó là cái dòng của cái máy Black Decker thì rất là khỏe, nhưng mà cái dòng nó ăn khá là cao. Cái khoan này thì dòng không nói, đây là một cái ví dụ khoan 12V. Còn các cái máy bắn vít Black Decker thì cái dòng ăn nó khá là cao. Vì vậy nếu mà bạn đang bắn vít, nhất là bắn vít sắt mà bạn bóp mạnh thì có thể là cái back pin bias 2P của bạn với dòng xả 20A nó sẽ không đủ. Thì khi đấy bạn có một lựa chọn, hoặc là sử dụng cái pin mà dòng xả cao hơn, ví dụ như Samsung 25R, tuy nhiên giá thành của nó khá là đắt. Thì đây tôi có một cái giải pháp mà nó có vẻ như là được lợi nhiều hơn, win-win nhiều hơn. Tức là tôi độ pin chèn thêm một cái lớp giữa hai cái lớp vỏ trên vỏ ngăn dưới của Black Decker. Như vậy bây giờ tôi sẽ gắn thêm được không phải bias 2P mà là bias 3P của pin ạ. Thì với bộ bias 3P này, thứ nhất là chúng ta sẽ tăng được cái dung lượng tăng lên gấp rưỡi, tức là từ 5Ah bây giờ tăng lên 7,5Ah. Và thứ hai nữa là cái dòng xả của back pin này cũng tăng lên. Bình thường thì các cái bộ bias 2P chúng ta chỉ xả được cỡ khoảng độ 20A đối với pin tàu Trung Quốc thôi, thì tàu thông thường thôi. Nhưng bây giờ đối với cả cái bộ bias 3P thì chúng ta có thể đẩy dòng xả lên 30A. Thì dòng xả 30A đủ cho chúng ta có thể bắn, thậm chí là bắn đối với cả các cái vít sắt mà có cái độ dày lớn, và thứ hai nữa là kể cả khi bóp đột ngột nó không bị dừng. Thì nếu các bạn chỉ gắn bias 2P thì những cái trường hợp mà bạn bắn vít sắt đối với máy bắn vít Black Decker thì khi mà bạn bóp mạnh thì vít nó sẽ bị máy nó sẽ bị giật, bởi vì cái dòng của cái mạch nó không đủ, của pin nó không đủ. Và để bảo vệ cho cái bộ pin ở đấy thì chúng ta sẽ sử dụng cái mạch bias 30A thay vì cho mạch thông thường là bias 25A. Bias 25A chỉ phù hợp với khoan thôi, như kiểu con khoan này thì phù hợp bởi vì cái dòng nó không nhiều. Tuy nhiên các máy bắn vít thì chúng ta cần một cái dòng lớn hơn, bias 30A. Đồng thời cái việc độ pin ở đây thì tôi cũng gắn thêm cả cái đồng hồ đo. Đây là cái đồng hồ mà giúp chúng ta có thể theo dõi được cái dung lượng và điện áp của cái back pin để biết khi nào chúng ta nên sạc và khi nào chúng ta sạc đầy. Vì thường thì các back pin này khi gắn bias thì nó sẽ là sạc đầy khi cỡ khoảng độ 12,4, 12,5 trở lên là đầy rồi, và nó cạn khi mà dưới 10V là chúng ta cần phải sạc lại. Thì với cái đồng hồ này chúng ta có thể theo dõi được cái điện áp của back pin hiện tại, và chúng ta biết được là khi nào chúng ta nên cần phải cắm sạc tiếp. Cái bộ đồng hồ này được gắn vào cái phần giữa nhô lên ở đây, cái căn bên dưới này. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi tiến hành là đóng cái bộ bias 3P cho back pin Black Decker 12V bias 3P. Thì ở đây cái phần mà nhô lên của tôi làm khá là dài, như vậy chúng ta hoàn toàn có thể để thêm một mạch ngay phía trên. Các cái bộ pin cũ của bạn, khi mà bạn muốn cái back pin nguyên gốc của bạn, khi mà bạn muốn lắp thêm pin thì bạn sẽ phải mài rất nhiều ở cái phần đáy. Tuy nhiên khi mà bạn độ lên này, chiều cao bạn đủ, bạn gần như không phải mài cái gì cả, bạn chỉ cần gắn cái này vào là xong, cái phần thân của cái phần chèn thêm này vào là xong. Có một chú ý nữa khi mà các bạn chèn thêm, đó là khi mà chiều cao tăng lên thì cái lò xo ở đây bạn sẽ phải đẩy lên cao, và cái phần nắp ở đây bạn sẽ cũng phải dâng lên cao một chút để cho nó không bị hở. Nếu mà hở thì trông nó khá là xấu. Ở đây tôi cũng làm thêm cả cái phần mà nhô thêm cái phần nắp này. Lò xo thì lát nữa tôi sẽ nhét thêm cái gì đó ở đây để nó bẫy cái lò xo, cái lực đàn hồi nó lớn hơn. Bởi vì khi mà cái chiều dài tăng thì chúng ta cần phải bẫy nó lên, chứ không thì lò xo nó không đủ đàn hồi. Thế đây cái back pin kết quả chúng ta. Bây giờ tôi sẽ lắp nốt vào cho nó hoàn chỉnh thành cái back pin. Cái back pin hoàn chỉnh kiểu đấy. Phần này đẩy lên, lò xo đẩy lên đây để giữ cái phần chốt trên dưới. Ốc vít thì chúng ta sẽ không dùng ốc vít cũ, mà chúng ta sẽ phải dùng ốc vít nó dài hơn một chút, bởi vì cái chiều dài của cái hộp này đã thay đổi. Ốc vít nó dài hơn một chút. Thì cái back pin kết quả chúng ta kiểu này. Nó khá là tiện. Ở đây cái phần lò xo tôi vào làm có vẻ vẫn hơi hụt. Ta sẽ cần nó phải thêm một chút nữa. Cái phần này phải cao thêm một chút nữa. Thì chúng ta chỉ cần đến đây. Như vậy cái này phải cao thêm khoảng độ tầm 4-5 phân nữa. Ok. Ta sẽ phải chèn thêm một lớp nữa. Cái back pin kết quả như thế nào. Đây là cái back pin sau khi chúng ta đã gắn xong. Hơi lồi đây các chị. Con đồng hồ ở đây bạn có thể để theo dõi được cái điện áp pin.
Đó, điện áp pin như thế này 7,8V. Tách này thì cũng chưa đầy. Rồi thôi bạn có một cái nút này để bảo vệ cái đầu sạc nó đây, đóng cái đầu sạc vào. Để tránh cái trường hợp mà cái gì đó nó rơi vào cái đầu sạc này gây ra cháy chập, các bạn thể làm như vậy. Đó, rất là dễ. Xin ơn các bạn đã theo dõi.